cái tô tàu hũ kho tương của mình nè các bạn. Đó. Rau củ mình kho tương đó nghe các bạn ha. Ăn cho nó ăn rất thanh đạm cho những ngày chay nha các bạn, cho những ngày mình ăn tương á ha. Đó, các bạn thấy giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn coi là cái món rau củ kho chay ha. Mình kho tương á các bạn ha. Trước tiên á thì mình sẽ có là nha, mình có đây là một miếng đậu hũ trắng nè ha, một ít tàu hũ kỳ tươi cộng nè các bạn. Ở đây là một cái củ cải trắng ha. Ở đây là ít cái cộng đậu. Đây là 2 trái hũ qua, một cái củ cây đỏ, một cái ngó sen và một trái cà tím nha các bạn. Còn gia vị thì của mình sẽ có là ha, đây là cái chén nước tương nè các bạn. Còn ở đây là bột ngọt ha, muối, đường, và đây là một cái chén tương hột. Rồi thì mình sẽ có đây là 2 tép tỏi để mình bằm, mình khử cho nó rau củ cho nó thơm nha các bạn, với lại một trái ớt ha. Rồi giờ mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Trước tiên mình sẽ xắt rau củ trước nha các bạn. Các bạn muốn xắt như thế này cũng được ha, hoặc là các bạn có thể làm những cái bông hoa ha, cái như thế này nè. Đó, mình sẽ cắt như thế này ra. Các bạn xắt cái độ dày của nó vừa ăn thôi nha các bạn. Mình xắt dày quá thì mình kho nó hơi lâu chín ha. Các bạn xắt củ cải cũng giống như là củ cải đỏ này, giống như cái củ cải trắng vậy đó nghe các bạn ha. Xắt cái củ cải đỏ nó cũng giống như cái củ cải trắng luôn. Các bạn xắt nó hơi dày dày nha, đừng có quá dày mà cũng đừng quá mỏng. Các bạn xắt mỏng quá thì mình kho nó sẽ khi mà nó chín quá các bạn thì nó sẽ bị gãy những cái gãy mấy cái miếng này của mình ra ha, những cái khứa vậy nè, nó dễ bị gãy lắm các bạn. Các bạn xắt như thế như giờ cho hết những cái loại rau củ của mình ra nha. Cái phần củ qua này nè các bạn, mình lựa cái củ qua non á ha, cho nên mình sẽ không có bỏ ruột. Các bạn có thể để nguyên cái ruột nó các bạn ăn luôn, tại vì nó non á, cái hột nó rất là non. Còn cái thứ này mình lựa thứ này nè, các bạn thấy không, nó không có cái hột luôn. Rồi là các bạn, mình đã xắt các loại rau củ rồi hết rồi nè các bạn ha. Các bạn thấy ít gì chưa, mình xắt rất là nhiều ha. Lát nữa không biết mình kho hết không nữa đó, tại vì nó rất là nhiều luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đi xắt tàu hũ ra nha các bạn. Tàu hũ này mình sẽ xắt ra. Các bạn có thể kho bằng tàu hũ chiên hoặc tàu hũ trắng ha. Tàu hũ chiên hoặc đậu hũ trắng tùy theo ý của mỗi người nha các bạn. Hoặc các bạn có thể kho với lại một ít nấm nữa ha. Mình kho với lại một ít tàu hũ phi tươi luôn nè các bạn. Những cái thứ này ha, các bạn muốn mà nó ăn
có độ béo mà nó có mùi thơm đậm đà hơn ha, thì các bạn đem chiên ha. Còn các bạn mà không muốn mà ăn cái dầu mỡ nhiều á thì mình để nguyên vậy mình chiên nha các bạn, mình để nguyên vậy mình kho nha các bạn. Giờ mình sẽ bắt chảo lên mình xào các bạn, mình kho ha, mình để cho chảo mình nóng rồi mình cho dầu vô nha. Rồi bây giờ chảo mình nóng mình sẽ cho hết dầu vô đây. Các bạn khử tỏi cho thơm ha. Rồi bây giờ tỏi của mình nó đã vàng rồi đó các. Bây giờ mình sẽ cho rau củ vô đây ha. Thì mình sẽ cho củ cải trắng một ít, rồi củ cải đỏ, và củ qua này luôn nha các bạn, mình để cho mình xào sơ ha. Nó xen cũng cho vô đây luôn. Còn có phần đậu với lại cà lát mình cho sau nha các bạn. Cho tương hột vô nha các bạn, mình sẽ cho một chén tương hột vô ha. Mình sử dụng cái chén này nè, mình cho nó một chén luôn. Rồi mình xào sơ nha các bạn. Rồi mình sẽ cho nước vô thêm ha. Nè. Bây giờ mình cũng sẽ cho cái chén nước tương này vô đây luôn. Và nước luôn nha các bạn. Mình cho nước cái vô mà rau củ mình nó mới mềm ha. Mình cho cái ly này nè các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ lên đây ha, mình đem đi để mình kho để cho rau củ mình nó mềm, mình mới thêm gia vị vô nha các bạn. Bây giờ là rau củ của mình kho một giờ đã sôi nhiều rồi nè các bạn, nó cũng gần chín rồi ha. Mình sẽ nêm gia vị vô đây nha. Hồi nãy mình đã cho nước tương với lại tương hột vô rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ cho vô đây một ít bột ngọt thôi ha. Mình sẽ cho vô đây nửa muỗng cà phê bột ngọt thôi nha các bạn. Chứ là một muỗng đường ha. Một ít muối luôn. Bây giờ mình sẽ thả cái phần tàu hũ la trắng của mình nè các bạn. Tàu hũ của mình sắp hồi nãy ha, mình thả vô đây ha. Thì nó thấm gia vị nha các bạn. Tàu hũ kỳ tươi mình cũng thả vô đây luôn. Và đậu mình cũng để vô luôn nha các bạn. Còn cái phần cà nó rất là mau chín, cho nên một lát nữa cái phần này của mình, rau củ của mình nó chín đó các bạn, mình thả nó vô nha, để nó chín. Mình thả nó vô sớm quá cái nó chín mềm hết không ngon nữa các bạn. Trộn nó lên.
Giờ mình nêm thế thử coi nó vừa ăn chưa nha các bạn. Giờ cái phần này thì gia vị thì với mình thì nó đã vừa, còn với gia vị của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Đó, giờ mình chỉ cần đợi cho nó chín nữa là xong rồi đó các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho cà vô nha các bạn. Mình sẽ nhận cà vô đây nè nha. Mình cho lùi nó lên bên ha. Mình sẽ thả cà vô nữa, rồi cái một lát cho cà mình nó vừa chín là mình tắt bếp được rồi đó nghe các bạn. Chảo cổng lộn luôn. Rồi bây giờ cái chảo kho chay của mình, rau củ mình kho chay giờ nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ cắt ớt để lên nữa ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.